Xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Mùa Tết đang đến gần và mình biết ai cũng muốn chuẩn bị những món ăn ngon để đãi gia đình và bạn bè. Hôm nay mình sẽ giới thiệu với các bạn cách làm tôm sấy dẻo, một món ăn vừa ngon miệng vừa đẹp mắt và rất thích hợp để nhâm nhi trong những ngày Tết. Tôm sấy dẻo không chỉ giữ được hương vị ngọt ngào, thơm ngon của tôm tươi mà còn có độ dai mềm vô cùng hấp dẫn. Đây là một món ăn vừa lạ miệng, vừa đậm đà hương vị, có thể dùng làm món ăn chơi hay món nhậu đều rất tuyệt. Nào chúng ta hãy cùng bắt tay vào làm ngay nhé! Mời các bạn xem những nguyên liệu cũng như tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng dưới phần mô tả của video. Các bạn cũng có thể xem các nguyên liệu ở hình ảnh mình để ở cuối video và nhớ đăng ký kênh để nhận nhiều công thức nấu ăn miễn phí khác nữa nha. Để món tôm sấy dẻo ngon nhất, việc chọn nguyên liệu là rất quan trọng. Hãy chọn những con tôm thẻ tươi, to và đều nhau. Tôm tươi thường có vỏ bóng, thịt săn chắc, đầu và thân không bị tách rời nhau. Mình dùng con tôm to để thành phẩm nhìn đẹp mắt và cũng ngon và dẻo hơn nữa đó các bạn. Ở đây mình có 1,8 kg tôm tươi nguyên con. Mình đã rửa sạch với nước muối loãng. Bây giờ mình sẽ đem đi sơ chế ha. Trước tiên mình chuẩn bị một thau nước lạnh, cho vào đây vài viên đá và một ít rượu trắng. Ngâm tôm vào trong nước lạnh có pha rượu, không chỉ giúp khử mùi tanh, giữ được độ tươi giòn và còn làm sạch tôm nữa, mang lại hương vị thơm ngon và hấp dẫn cho món ăn đó. Mình sẽ lột sạch vỏ tôm, cẩn thận lấy phần đầu tôm ra. Đuôi tôm thì mình giữ lại cho đẹp nha. Sau khi ngâm với rượu thì mình không cần rửa lại với nước đâu nha các bạn. Mình chỉ để ráo thôi à. Tiếp theo mình sẽ chẻ dọc sống lưng của tôm, lấy chỉ tôm cho sạch ha. Sau đó dùng một con dao bản nè, ép dẹp tôm như thế này. Làm như thế này nè. Tôm sẽ nhìn to hơn, sấy dễ khô hơn và cũng ngấm đều gia vị hơn nữa. Mình làm như vậy lần lượt cho đến hết luôn ha. Mình dùng ớt sừng và ớt chỉ thiên. Ớt sừng không cay đâu nha. Bạn có thể tạo cho món tôm của mình có màu đỏ rất đẹp. Còn để tạo vị cay thì mình dùng 4 trái ớt chỉ thiên. Chỗ ớt này thì mình bỏ hạt, sau đó cắt nhỏ và cho vào cối xay nhuyễn. Mình sẽ đi làm hỗn hợp để ướp tôm. Mình cho vào thố số ớt vừa xay nè. Và thêm vào đây 2 muỗng cà phê bột tỏi, 2 muỗng cà phê đường, 1 muỗng cà phê bột màu điều, 1 muỗng cà phê bột ớt vảy, 1 thìa cà phê muối tôm, 1 muỗng cà phê muối. Trộn đều lên cho các gia vị hòa quyện vào với nhau ha. Hỗn hợp này sẽ giúp tôm có màu sắc đẹp và hương vị đậm đà. Bây giờ chúng ta sẽ trộn tôm với hỗn hợp gia vị đã chuẩn bị này ha. Hãy để từng con tôm đều được phủ đều nha.
Cuối cùng chúng ta sẽ đem tôm đi sấy dẻo. Bạn có thể dùng máy sấy thực phẩm hoặc sấy tôm trong lò nướng ở nhiệt độ thấp khoảng 7 đến 80 độ C trong vòng 4 đến 5 giờ. Nếu không có lò nướng hay máy sấy, bạn có thể phơi tôm dưới nắng to trong 1 đến 2 ngày cho tôm nó khô dẻo như mong muốn nha. Vậy là món tôm sấy dẻo đã hoàn thành. Món tôm sấy dẻo có độ mềm vừa phải, không quá khô cũng không quá mềm, tạo cảm giác dai dai, hấp dẫn. Khi thưởng thức, bạn sẽ cảm nhận được hương vị ngọt tự nhiên của thịt tôm kết hợp với vị cay nồng và thơm lừng của gia vị tẩm ướp. Mùi thơm đặc trưng từ bột tỏi, bột ớt xay và các loại gia vị khác hòa quyện, tạo nên món ăn vừa đậm đà vừa dậy mùi hấp dẫn lắm các bạn. Tôm sấy dẻo không chỉ là một món ăn vặt ngon miệng mà còn là món nhâm nhi lý tưởng cho những buổi gặp gỡ, trò chuyện cùng bạn bè trong dịp Tết này. Chúc các bạn thành công và thưởng thức món ăn này thật ngon miệng. Hãy đón xem các video tiếp theo của mình để có thêm nhiều công thức nấu ăn khác nhé. Nếu thấy video hữu ích, bạn đừng quên cho mình một like, nhấn nút đăng ký để chia sẻ cho bạn bè cùng xem nữa nha. Nếu thấy video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện một ly cà phê bằng nút Super Thanks hình trái tim ngay bên dưới video. Các bạn cũng có thể truy cập website cobaminhdương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha.